Hello, xin chào tất cả các bạn. Mình đang gặp một cái vấn đề rất là nan giải mà mình thấy rất là nhiều người gặp phải cái tình trạng này, đó chính là bị mụn rồi sau đó là bị lồi. Mình có một lời khuyên cho những ai đang bị những cái mụn vùng quai hàm, vùng lưng, vùng ngực mà thấy có một cái biểu hiện bất thường gồ ghề cứng nhẹ thì nên đến bệnh viện hoặc cái phòng khám uy tín để chúng ta thăm khám nhé. Đối với cái tình trạng sẹo lồi thì phòng khám HHV sử dụng một cái công nghệ Pixel Master tác động trực tiếp tới mô sẹo, làm mềm mô sẹo này, xẹp sẹo, đồng đều màu da và hạn chế nguy cơ tái phát lồi trở lại cho mình.